Nhiệt độ xuống tới âm 20 độ C, mặt hồ rộng lớn giờ đây đã bị đóng băng thành một tấm gương khổng lồ, phủ kín bởi lớp tuyết dày đặc. Không một bóng người nào ra ngoài nếu không thực sự cần thiết, vậy mà vẫn có một nhóm người mặc áo dày cộm, lặng lẽ bước đi trong gió tuyết trắng xóa. Họ không phải du khách, họ là những thành viên của đội cứu hộ động vật hoang dã. Và nhiệm vụ hôm nay là giải cứu cho một đàn nai rừng không may rơi xuống lớp băng mỏng từ đêm qua. Trong nỗ lực tuyệt vọng tìm chút thức ăn giữa mùa đông, những sinh vật ấy đã rơi xuống nước lạnh buốt rồi mắc kẹt suốt đêm dưới làn băng dày. Tuyết rơi suốt đêm, phủ kín cả thân thể chúng. Từ xa nhìn lại, chỉ còn những chiếc sừng nhô lên khỏi mặt tuyết như lời kêu cứu thầm lặng của những sinh mệnh đang dần tắt đi trong băng giá. Khi đội cứu hộ tới nơi, họ lặng người, không chỉ một mà là cả một đàn nai trưởng thành đang nằm bất động dưới lớp băng. Không có thiết bị máy móc nào đủ nhẹ để ra đến giữa hồ, họ chỉ có thể dựa vào sức người, đôi tay, lòng quyết tâm của bản thân để giúp đỡ cho những con vật tội nghiệp. Từng sợi dây thừng được buộc chặt vào sừng những con nai, mỗi người trong nhóm gồng mình kéo, chân trượt trên mặt băng, mồ hôi tỏa ra trong cái lạnh buốt. Một con nai trưởng thành có thể nặng tới gần 200 kg và việc kéo nó lên từ hố băng là cả một thử thách. Công việc kéo dài suốt từ sáng sớm đến giữa trưa, những người cứu hộ tay tê cứng, mặt đỏ bừng vì lạnh nhưng không ai dừng lại. Từng con nai được kéo lên, nằm bất động trên mặt băng một lúc lâu, cơ thể gần như đông cứng. Nhưng rồi sau một lúc, chúng dần hồi tỉnh, chậm rãi lắc đầu, đứng dậy bước từng bước yếu ớt về phía bờ. Thế nhưng, chúng không rời đi ngay. Những con nai đã được cứu vẫn đứng lại nơi mép rừng, dõi theo đồng loại còn đang nằm dưới băng, ánh mắt đầy lo lắng, chờ đợi. Mỗi sinh mạng được kéo lên là một cuộc trở về từ cõi chết. Cho tới khi cả đàn đã an toàn, chúng ngước nhìn những người ân nhận với ánh mắt biết ơn vô cùng và sau đó chậm rãi rời đi. Những người cứu hộ ấy không nhận được bất kỳ lợi ích vật chất nào nhưng thứ mà họ nhận lại còn đáng giá hơn rất nhiều. Giữa mùa đông lạnh giá, lòng nhân ái vẫn là ngọn lửa có thể sưởi ấm, hồi sinh những sinh mạng nhỏ bé. Không phải ai cũng có thể cứu cả thế giới nhưng đôi khi chỉ một hành động nhỏ cũng có thể thay đổi thế giới của một con vật. Bạn thân mến, cảm ơn bạn đã dành thời gian đón xem câu chuyện từ chúng tôi. Đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Xin chào và hẹn sớm gặp lại!